Có những cuộc hôn nhân bắt đầu chẳng có gì ngoài hai bàn tay trắng, một mái nhà đơn sơ và một lời hứa rằng, dù sau này cuộc đời có đổi thay thế nào, vợ chồng mình cũng đừng bỏ nhau. Ngày ấy, cơm chẳng đủ đầy, áo quần chẳng sang trọng, trong túi đôi khi chỉ còn vài đồng bạc lẻ, vậy mà hai người vẫn nhìn nhau bằng ánh mắt thương yêu. Nghèo nhưng lòng không nghèo, khó khăn nhưng tình nghĩa lại đầy lên từng ngày. Có người vợ từng chắt chiu từng đồng, bữa cơm ngon nhường chồng, manh áo lành để dành cho con, còn mình chỉ cần một câu em cố gắng nhé là đủ thấy ấm lòng. Có người chồng ngày ấy chẳng có hoa, chẳng có quà, cũng chẳng thể đưa vợ đi những nơi sang trọng, nhưng chỉ cần vợ ốm một chút là cả đêm thức bên cạnh, lấy khăn lau trán, đun bát cháo, hỏi đi hỏi lại, em đỡ chưa? Những tháng ngày ấy, tiền bạc ít ỏi nhưng tình nghĩa thì nhiều vô kể. Hai người cùng nhau đi qua những ngày mưa dột mái nhà, những bữa cơm đạm bạc, những lần con đau bệnh phải chạy vạy khắp nơi. Có khi trong nhà chẳng còn bao nhiêu tiền, vợ lặng lẽ mở chiếc hộp nhỏ, lấy ra những đồng tiền mình chắt chiu, nói với chồng, anh cứ dùng đi, nhà mình còn em lo. Chồng nhìn vợ mà thương đến nghẹn lòng. Anh hiểu rằng đằng sau những đồng tiền nhỏ bé ấy là biết bao lần vợ nhịn mua một chiếc áo mới, biết bao lần muốn ăn một món ngon nhưng lại thôi, biết bao lần đứng trước cửa hàng rồi quay về vì nghĩ, thôi để dành tiền cho gia đình. Còn người chồng ngày ấy có thể chẳng làm nên điều gì lớn lao, nhưng hễ vợ cần là có mặt. Vợ buồn thì ngồi bên cạnh, vợ mệt thì đỡ đần, vợ tủi thân thì nói một câu rất đơn giản, có anh ở đây. Chỉ vậy thôi mà một người phụ nữ có thể đi qua biết bao tháng ngày nhọc nhằn. Bởi phụ nữ trong hôn nhân đâu cần một người chồng lúc nào cũng giàu sang, tài giỏi hơn người. Điều họ cần nhiều khi chỉ là một người biết thương, biết giữ lời, biết nhìn thấy những hy sinh âm thầm mà không coi đó là bổn phận đương nhiên. Người ta thường nói, nghèo khó mới biết lòng người. Quả thật, những ngày trắng tay là những ngày dễ nhìn thấy tình nghĩa nhất. Khi chưa có tiền, người ta ở bên nhau vì thương nhau. Khi chưa có danh vọng, người ta nắm tay nhau vì cần nhau. Khi chưa có những cuộc vui ngoài xã hội, mái nhà chính là nơi trở về bình yên nhất. Hai vợ chồng cùng ăn một bát cơm, cùng chia một quả trứng, cùng tính toán từng khoản tiền trong tháng. Vậy mà đêm xuống vẫn có thể nằm cạnh nhau và mỉm cười vì biết rằng ngày mai còn có nhau. Đời người kỳ lạ lắm. Có những thứ khi chưa có thì mong mỏi đến cháy lòng, nhưng khi có rồi lại dễ quên mất người đã cùng mình đi qua những ngày chưa có gì. Có người đàn ông từ hai bàn tay trắng mà làm nên sự nghiệp. Ngày trước anh đi làm về muộn, người vợ ngồi chờ bên mâm cơm nguội. Anh mệt mỏi tựa đầu vào vai vợ, kể chuyện công việc, kể chuyện những khó khăn ngoài đời. Người vợ chẳng biết giúp được gì, chỉ biết rót cho chồng cốc nước rồi bảo, cố lên anh, rồi mọi chuyện sẽ tốt hơn. Và anh tin câu nói ấy. Anh tin vì phía sau mình có một người phụ nữ luôn đứng về phía mình. Hai người cùng nhau tiết kiệm, cùng nhau làm lụng, cùng nhau chịu đựng những ngày thiếu thốn, rồi một ngày, công việc bắt đầu thuận lợi. Thu nhập tốt hơn, nhà cửa khang trang hơn, xe cộ đầy đủ hơn. Những bữa cơm ngày xưa chỉ có rau và trứng, nay có thể đặt cả bàn tiệc. Người ngoài nhìn vào, ai cũng nói, hai vợ chồng sướng rồi. Nhưng đôi khi, chính lúc cuộc sống đủ đầy nhất lại là lúc một cuộc hôn nhân đứng trước thử thách lớn nhất. Bởi nghèo khó thử lòng người bằng thiếu thốn, còn giàu sang thử lòng người bằng cám dỗ. Khi trong túi chẳng có tiền, người ta chẳng có nhiều lựa chọn. Nhưng khi tiền bạc nhiều lên, những cuộc vui cũng nhiều hơn, những lời mời cũng nhiều hơn, những người xa lạ bước vào cuộc sống cũng nhiều hơn. Và đáng buồn nhất là có người bắt đầu quên mất người từng đứng cạnh mình lúc chẳng có gì. Ngày xưa vợ chắt chiu từng đồng, chồng đau một bữa thức trông cả đêm. Ngày nay tiền bạc nhiều thêm, lại mang lời ngọt ngoài thềm trao ai. Hay, lúc trắng đôi tay, người kia chẳng bỏ một ngày bên mình. Vậy mà đến khi có tiền, có địa vị, có những mối quan hệ mới, có người lại thấy người vợ từng cùng mình chịu khổ trở nên bình thường, không còn đủ hấp dẫn, không còn đủ thú vị. Họ bắt đầu tìm niềm vui ở bên ngoài, bắt đầu nói những lời ngọt ngào với người khác mà ngày xưa họ từng dành cho vợ. Họ quên mất rằng người ngoài chỉ nhìn thấy phiên bản thành công của mình, còn người vợ đã nhìn thấy cả phiên bản thất bại, yếu đuối và trắng tay. Người ngoài có thể yêu những gì mình đang có, nhưng người vợ đã từng thương mình khi mình chẳng có gì để người ta thương. Người ngoài có thể ngưỡng mộ chiếc xe, căn nhà, bộ quần áo đẹp, địa vị và những thành công của mình. Nhưng người vợ ngày xưa đâu cần những thứ ấy. Cô ấy từng nắm lấy bàn tay chai sần của chồng và nói, mình cố gắng cùng nhau. Sự khác biệt ấy, nếu một người hiểu ra, sẽ biết đâu là tình cảm thật, đâu chỉ là sự hấp dẫn của cuộc sống đủ đầy. Đừng bao giờ nghĩ rằng người ở bên mình lúc khó khăn là người sẽ mãi mãi chịu đựng mọi thay đổi của mình. Hôn nhân không phải một chiếc ghế để khi mệt thì ngồi, khi hết cần thì bỏ. Người vợ đã cùng mình xây dựng gia đình không phải là một món đồ đã dùng lâu thì có thể thay mới. Người chồng đã cùng mình thức trắng những đêm con bệnh cũng không phải người có thể đem ra so sánh với bất kỳ ai ngoài kia. Tình nghĩa vợ chồng là thứ được xây dựng bằng từng ngày, từng tháng, từng năm. Nó không nằm ở những lời yêu thương hoa mỹ mà nằm trong những điều rất nhỏ. Là khi chồng đi làm về, vợ để phần cơm. Là khi vợ mệt, chồng chủ động đón con. Là khi hai người cãi nhau, vẫn nhớ rằng người trước mặt mình là người mình từng hứa sẽ thương. Là khi có tiền biết dành phần tốt đẹp cho gia đình. Là khi có người khác bước đến, biết đặt một bước lui để giữ gìn lòng trung thủy. Bởi ngoài kia có thể có rất nhiều người xinh đẹp hơn vợ, giỏi giang hơn vợ, nói chuyện ngọt ngào hơn vợ.
Nhưng không phải ai cũng sẽ cùng mình đi qua những năm tháng khó khăn. Không phải ai cũng chấp nhận những ngày mình thất bại. Không phải ai cũng ngồi bên cạnh khi mình chẳng có gì trong tay. Không phải ai cũng vì gia đình mà hy sinh những điều riêng tư của mình. Có những người chỉ xuất hiện khi cuộc đời mình đã có ánh sáng. Còn người vợ, có khi đã cùng mình đi qua cả một đoạn đường tối tăm nhất. Vậy mà có người lại dễ dàng đem một chút hào nhoáng hiện tại đổi lấy nghĩa tình của cả một đời. Thật đáng tiếc. Đáng tiếc không phải vì mất tiền, mất nhà hay mất danh vọng, mà vì đánh mất một người từng thật lòng với mình. Tiền bạc có thể kiếm lại, một căn nhà có thể mua lại, một chiếc xe có thể đổi chiếc khác, công việc thất bại có thể bắt đầu lại. Nhưng một trái tim đã tổn thương, một niềm tin đã vỡ, một người đã quyết định không chờ đợi nữa thì đôi khi cả đời cũng không thể quay lại như xưa. Có người đến khi mất đi rồi mới hiểu, người từng càm ràm mỗi ngày chính là người quan tâm mình nhất. Người từng nhắc mình mặc áo ấm chính là người sợ mình bệnh. Người từng hỏi mình đi đâu, về lúc nào đôi khi không phải muốn kiểm soát, mà chỉ vì trong lòng họ có mình. Người từng ngồi chờ một bữa cơm nguội, không phải vì họ không có nơi nào để đi, mà vì họ coi căn nhà ấy là gia đình. Có những điều khi còn bên cạnh ta thấy quá đỗi bình thường, đến khi mất rồi mới thấy quý giá vô cùng. Người ta thường chỉ biết trân trọng ánh nắng sau những ngày mưa, nhưng tình nghĩa vợ chồng lại càng cần được trân trọng ngay cả trong những ngày bình yên. Đừng đợi đến lúc người kia xách hành lý rời khỏi cửa mới nói, anh xin lỗi. Đừng đợi đến khi chiếc giường chỉ còn một người mới nhớ những đêm từng nằm cạnh nhau. Đừng đợi đến khi người kia không còn hỏi mình ăn, chưa mới thấy nhớ một câu hỏi tưởng như rất bình thường. Và đừng đợi đến khi người ngoài quay lưng mới nhận ra người trong nhà từng là người đứng về phía mình lâu nhất. Cuộc đời chẳng ai biết trước được ngày mai. Hôm nay có thể giàu, ngày mai có thể khó, hôm nay khỏe mạnh, ngày mai có thể yếu đau. Hôm nay công việc thuận lợi, ngày mai có thể gặp biến cố. Nếu đã hiểu cuộc đời vô thường như thế, tại sao lại đem tiền bạc và những thứ bên ngoài làm thước đo tình nghĩa? Một người chồng tử tế không phải là người kiếm được bao nhiêu tiền, mà là người dù kiếm được bao nhiêu vẫn nhớ người đã cùng mình đi qua những ngày thiếu thốn. Một người vợ đáng quý không phải là người lúc nào cũng dịu dàng hoàn hảo, mà là người đã âm thầm giữ mái nhà qua bao năm tháng, lúc chồng khó khăn vẫn không quay lưng, lúc con cái đau ốm vẫn gắng gượng. Tất nhiên, hôn nhân không phải lúc nào cũng đẹp. Vợ chồng cũng có lúc giận nhau, có lúc bất đồng, có lúc mệt mỏi đến mức chẳng muốn nói với nhau một lời. Nhưng giữa những lúc ấy, điều quan trọng nhất là đừng quên lý do hai người đã bắt đầu. Ngày xưa, hai người từng thương nhau đến mức chẳng có gì vẫn dám về chung một nhà. Vậy thì khi có tiền, càng phải biết giữ lấy nhau. Có tiền mà mất tình nghĩa thì giàu đến đâu cũng lạnh. Nhà rộng đến đâu mà không có tiếng cười của người thân thì cũng chỉ là một nơi để ở. Bàn ăn có đầy món ngon mà người ngồi đối diện không còn muốn nhìn nhau thì bữa cơm cũng chẳng còn ngon. Có những người ngoài kia sẵn sàng trả rất nhiều tiền để mua một phút bình yên bên gia đình, trong khi người đang có gia đình lại đem bình yên ấy đổi lấy những cuộc vui chóng tàn. Đó mới là điều đáng tiếc nhất. Hãy nhớ rằng, người cùng mình đi qua những ngày nghèo khó không phải người mắc nợ mình. Ngược lại, đó là người mà mình mang ơn rất nhiều. Bởi trong những năm tháng mình chưa có gì, họ đã cho mình thứ quý giá nhất, niềm tin. Khi mình thất bại, họ cho mình hy vọng. Khi mình mệt mỏi, họ cho mình một nơi để trở về. Khi mình trắng tay, họ không hỏi anh có gì, mà hỏi anh có mệt không. Những câu hỏi như thế tưởng chừng đơn giản nhưng có thể theo một người cả đời. Vì vậy, nếu hôm nay bạn đang có một gia đình bình yên, xin hãy biết giữ gìn. Nếu vợ chồng đang còn bên nhau, hãy nói với nhau vài lời tử tế. Đừng nghĩ rằng sống cùng nhau lâu rồi thì không cần nói lời yêu thương. Chính vì sống cùng nhau lâu rồi, càng cần nói. Bởi con người không thể sống mãi bằng ký ức. Tình cảm cũng cần được chăm sóc như một cái cây. Không tưới nước, cây sẽ khô, không quan tâm, tình yêu cũng có thể cạn. Có người rất giỏi kiếm tiền nhưng lại vụng về trong việc giữ gia đình. Có người xây được một căn nhà lớn nhưng lại không xây được cảm giác an toàn cho người mình yêu. Có người có hàng trăm mối quan hệ ngoài xã hội nhưng khi về nhà lại chẳng biết nói chuyện với vợ một câu nhẹ nhàng. Thành công như vậy liệu có thật sự đáng tự hào? Một đời người, cuối cùng rồi cũng trở về với những điều giản dị nhất. Có thể ta từng chạy theo tiền bạc, địa vị, danh tiếng, nhưng đến cuối cùng điều khiến ta bình yên lại là một bữa cơm có đủ người thân, một người bạn đời còn ngồi cạnh, một mái nhà có tiếng gọi nhau. Vì thế, đừng để những thứ ngoài kia làm mình quên mất người trong nhà. Đừng vì một người mới xuất hiện mà coi thường người đã đồng hành suốt bao năm. Đừng vì vài lời ngọt ngào của người khác mà quên hàng nghìn ngày tháng người bạn đời đã âm thầm hy sinh. Lời ngọt ngoài thềm có thể rất dễ nghe, nhưng tình nghĩa trong nhà mới là thứ nuôi sống một đời người. Người ngoài có thể khen ta đẹp, tài giỏi, thành công, nhưng chỉ người thân mới biết những ngày ta yếu đuối, những lần ta thất bại, những đêm ta mất ngủ, những lúc ta chẳng còn đủ sức để mạnh mẽ. Và nếu vẫn có một người ở bên trong những lúc ấy, xin đừng bao giờ xem họ là điều hiển nhiên. Đừng để đến một ngày họ không còn chờ cơm, không còn hỏi han, không còn giận dỗi, không còn nhắc nhở, ta mới nhận ra căn nhà từng đầy ắp tiếng nói ấy đã trở nên im lặng đến nhường nào. Có những cuộc chia tay không bắt đầu bằng một trận cãi vã lớn. Nó bắt đầu từ những lần thất vọng nhỏ. Một lần chờ đợi, một lần bị bỏ quên, một lần cần mà không được quan tâm,
một lần nhìn thấy người mình thương dành sự dịu dàng cho người khác. Rồi cứ thế niềm tin mỏng dần, tình cảm nhạt dần đến một ngày, người kia không còn khóc nữa. Và đôi khi, đó mới là lúc đáng sợ nhất, bởi khi một người còn khóc, nghĩa là họ còn mong được giữ lại. Khi họ không còn nói, không còn trách, không còn hỏi, có thể trong lòng họ đã mệt đến mức chẳng còn muốn cố gắng. Hôn nhân không sợ nhất là nghèo. Hôn nhân sợ nhất là một người vẫn còn ở đó nhưng trái tim đã rời đi. Bởi vậy nếu còn thương nhau, hãy biết sửa chữa khi còn kịp. Nếu từng vô tâm, hãy học cách quan tâm. Nếu từng nói lời làm đau nhau, hãy học cách xin lỗi. Nếu từng để tiền bạc làm thay đổi lòng mình, hãy nhớ lại những ngày chưa có tiền. Hãy nhớ người từng chia cho mình nửa ổ bánh mì. Nhớ người từng thức cùng mình trong những đêm dài. Nhớ người từng nắm tay mình khi chẳng biết ngày mai sẽ ra sao. Nhớ căn phòng nhỏ ngày xưa. Nhớ những bữa cơm đạm bạc. Nhớ những ngày hai người cùng tính từng đồng tiền nhưng vẫn cười với nhau. Bởi ký ức ấy chính là lời nhắc rằng, thứ làm nên một gia đình không phải tiền bạc, mà là tình nghĩa. Nếu hôm nay bạn đang khó khăn, đừng quá buồn, nghèo không đáng sợ. Điều đáng sợ là nghèo mà mất niềm tin vào nhau. Hai người còn thương nhau thì có thể cùng nhau làm lại. Còn nếu hôm nay bạn đã có đủ đầy, xin đừng quên ngày mình bắt đầu. Đừng để cuộc sống tốt hơn khiến trái tim mình tệ đi. Đừng để tiền bạc làm mình nghĩ rằng mình có quyền lựa chọn một người khác. Và càng đừng để những thứ vật chất khiến mình quên mất giá trị của người đã cùng mình tạo ra những thứ ấy. Một cuộc hôn nhân đẹp không phải là cuộc hôn nhân không có sóng gió. Đó là cuộc hôn nhân mà sau bao nhiêu sóng gió, hai người vẫn chọn quay về bên nhau. Vợ chồng thật sự không phải là hai người lúc nào cũng nói lời ngọt ngào, mà là hai người có thể nhìn thấy khuyết điểm của nhau nhưng vẫn cố gắng bao dung, là khi giận vẫn không muốn làm người kia tổn thương, là khi thành công vẫn không quên người đã cùng mình thất bại, là khi có tiền vẫn nhớ những ngày trắng tay, là khi có nhiều lựa chọn ngoài kia vẫn biết rằng có một người ở nhà đáng để mình giữ cả đời. Bởi suy cho cùng, đời người chẳng dài như ta tưởng. Một ngày nào đó tóc sẽ bạc, sức khỏe sẽ yếu, con cái sẽ lớn và rời khỏi mái nhà. Những cuộc vui ngoài kia rồi cũng qua, những lời tung hô rồi cũng im. Những thứ từng khiến ta tự hào có thể chẳng còn ý nghĩa. Khi ấy, điều còn lại có lẽ chỉ là người đã cùng mình đi qua những năm tháng dài nhất. Nếu người ấy vẫn còn bên cạnh, hãy nắm lấy tay họ. Nếu người ấy đang giận, hãy chủ động làm hòa. Nếu người ấy đang mệt, hãy đỡ họ một chút. Nếu người ấy đã hy sinh quá nhiều, hãy nói một lời cảm ơn. Có thể một lời cảm ơn không thay đổi được quá khứ, nhưng nó khiến người nghe biết rằng những gì họ đã làm chưa bao giờ là vô nghĩa. Và nếu bạn là người từng được vợ hoặc chồng cùng mình đi qua những ngày gian khó, xin hãy nhớ, người ta có thể đến với mình vì tiền, vì danh, vì những thứ hào nhoáng, nhưng người ở lại khi mình chẳng có gì mới là người cần được trân trọng nhất. Ngày xưa vợ chắt chiu từng đồng, chồng đau một bữa thức trông cả đêm. Ngày nay tiền bạc nhiều thêm, lại mang lời ngọt ngoài thềm trao ai. Hay, lúc trắng đôi tay, người kia chẳng bỏ một ngày bên mình. Câu chuyện ấy không chỉ dành cho một người chồng hay một người vợ. Nó là lời nhắc cho tất cả những ai đang có một mái ấm, đừng để hoàn cảnh thay đổi lòng người. Nghèo hãy thương nhau, giàu càng phải thương nhau, khó khăn hãy nắm tay nhau, thành công càng phải nắm chặt tay nhau. Bởi tiền bạc có thể làm cuộc sống dễ dàng hơn, nhưng không thể mua được một người đã thật lòng thương mình. Những lời ngọt ngào ngoài kia có thể khiến trái tim rung động trong chốc lát, nhưng tình nghĩa của người đã cùng mình đi qua cả một đời mới là thứ có giá trị lâu dài. Đừng đánh đổi một người thật lòng lấy những cảm xúc nhất thời. Đừng đánh đổi một mái nhà bình yên lấy vài phút hào nhoáng. Đừng đánh đổi những năm tháng nghĩa tình lấy một điều mà ngày mai có thể chính mình cũng thấy hối tiếc. Nếu đã may mắn gặp được người cùng mình đi qua những ngày trắng tay, hãy cùng người ấy đi tiếp những ngày đủ đầy. Nếu đã từng được ai đó nắm tay khi mình yếu đuối, hãy là người nắm tay họ khi họ mỏi mệt. Nếu từng có một người vì mình mà hy sinh, hãy học cách hy sinh lại. Tình nghĩa không phải phép tính xem ai cho nhiều hơn, ai nhận được nhiều hơn. Tình nghĩa là hai người cùng nhìn về một hướng và hiểu rằng cuộc đời này có thể đổi thay, nhưng mình không muốn đổi thay cách mình đối xử với người mình đã từng thương. Sau cùng, giàu hay nghèo cũng chỉ là một đoạn đường, nhà lớn hay nhỏ cũng chỉ là nơi trú ngụ. Tiền nhiều hay ít cũng chỉ là con số. Cái đáng quý nhất vẫn là khi quay về có một người hỏi, hôm nay anh có mệt không? Có một người chờ về ăn cơm nhé. Có một bàn tay sẵn sàng nắm lấy bàn tay mình khi cuộc đời trở gió. Đó mới là giàu có thật sự. Và nếu hôm nay bạn vẫn còn người ấy bên cạnh, xin đừng chờ đến ngày mất đi mới biết trân trọng. Hãy yêu khi còn có thể yêu. Hãy thương khi còn có thể thương. Hãy nói lời tử tế khi người kia vẫn còn nghe. Hãy giữ lời hứa khi lời hứa vẫn còn cơ hội để thực hiện. Bởi trên đời này, có những thứ mất đi rồi có thể tìm lại, nhưng tình nghĩa vợ chồng một khi đã vỡ thì dù có cố ghép lại, những vết nứt vẫn còn đó. Cho nên, nếu đã từng cùng nhau đi qua ngày mưa, xin đừng vì ngày nắng mà quên chiếc ô của người đã che cho mình. Nếu đã từng cùng nhau ăn một bữa cơm đạm bạc, xin đừng vì bàn tiệc sang trọng mà quên người từng chia cho mình miếng ngon cuối cùng. Nếu đã từng có một người thức cả đêm khi mình đau, xin đừng để người ấy phải một mình trong những ngày họ yếu lòng. Và nếu một ngày nào đó tiền bạc đến nhiều hơn, xin hãy để tình nghĩa cũng nhiều hơn. Đừng để đồng tiền làm lòng người đổi màu.
Đừng để thành công khiến mình quên nguồn cội. Đừng để những lời ngọt ngào ngoài kia át mất tiếng gọi của người đã cùng mình đi suốt một chặng đường. Bởi cuối cùng, thứ người ta nhớ nhất không phải mình từng có bao nhiêu tiền, mà là mình đã đối xử thế nào với người từng yêu thương mình. Một đời người, có được một người bạn đời thật lòng đã là một may mắn. Giữ được người ấy qua bao năm tháng lại là một phúc phần. Và biết trân trọng họ khi cuộc sống đã đủ đầy mới chính là bản lĩnh của một người trưởng thành. Mong rằng mỗi chúng ta, dù đang ở những ngày khó khăn hay những ngày đủ đầy, vẫn giữ được một trái tim như thuở ban đầu, vẫn nhớ bàn tay đã từng nắm lấy mình. Vẫn nhớ người đã từng đứng bên mình khi chẳng có ánh đèn nào soi tới. Vẫn nhớ những ngày hai người chẳng có gì ngoài tình yêu và một lời hứa. Để rồi sau này, khi nhìn lại, ta có thể mỉm cười mà nói rằng, may mắn nhất đời, tôi không phải là có bao nhiêu tiền, mà là trong những năm tháng cuộc đời đổi thay, tôi vẫn còn người ấy bên mình. Vì tình nghĩa vợ chồng, suy cho cùng, không nằm ở việc ai kiếm được nhiều tiền hơn, ai thành công hơn, ai có nhiều lựa chọn hơn. Nó nằm ở chỗ, giữa hàng trăm lựa chọn ngoài kia, ta vẫn chọn người đã từng cùng mình đi qua những ngày không có gì. Giữa bao nhiêu lời ngọt ngào, ta vẫn nhớ giọng nói thân quen của người ở nhà. Giữa những cuộc vui náo nhiệt, ta vẫn muốn trở về bên mâm cơm gia đình. Và giữa những đổi thay của cuộc đời, lòng mình vẫn không đổi thay với người đã cùng mình đi qua những năm tháng gian nan nhất. Đó mới là tình yêu có chiều sâu, đó mới là nghĩa vợ chồng, đó mới là thứ đáng để một đời người gìn giữ.